Kính chào quý vị đang theo dõi kênh Sư Minh Tuệ người nổi tiếng, nơi chúng ta cùng nhau trải nghiệm những câu chuyện chân thật, những dư âm tinh thần sâu sắc, những làn sóng nhận thức đang làm rung động không chỉ cộng đồng Phật tử mà còn cả mạng xã hội trên toàn thế giới. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề nóng bỏng, đầy tranh luận suốt nhiều tuần qua. Câu nói "tôi không thuộc 250 giới" của Sư Minh Tuệ bị một số người cho là không chấp giới, cùng những hình ảnh lan truyền trên mạng cho rằng sư đã đi máy bay qua vùng chiến sự. Đáng lo ngại hơn, không chỉ riêng sư mà cả đoàn người đi cùng, các Phật tử hộ trì, các bạn trẻ, ghi hình và những vị sa di học theo hạnh đầu đà đều trở thành mục tiêu công kích gay gắt trên mạng xã hội. Sự thật thực sự là gì? Giới luật có bắt buộc phải thuộc lòng? Hạnh đầu đà có bị phá vỡ chỉ vì một chuyến bay? Hay chúng ta đã nhìn nhận sai hướng? Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện. Mọi chuyện bắt đầu từ một đoạn video ngắn. Giữa đám đông, một người hỏi sư về giới luật, về con số giới, như thể chỉ cần ghi nhớ nguyên văn là đủ để trở thành bậc chân tu. Sư Minh Tuệ mỉm cười, giọng nhẹ nhàng. Tôi không thuộc 250 giới. Đó là khoảnh khắc video bị cắt ra, tung lên mạng và lan truyền nhanh như chớp. Hàng nghìn bình luận đổ về, có người ngỡ ngàng, có người phẫn nộ, có người lại bật cười nhận ra chiều sâu của câu nói. Các kênh YouTube chuyên săn tin tôn giáo lập tức vào cuộc với những tiêu đề giật gân như phá giới, giả tú, sự thật sốc. Không chỉ dừng lại ở đó, nhiều người từng đồng hành cùng đoàn sau khi thất vọng đã cắt ghép thêm lời bình luận, nhạc nền căng thẳng, biến câu chuyện thành vụ bê bối giới luật. Một lời khai thị nhẹ nhàng đã bị biến thành cuộc hành hình đám đông trên mạng xã hội. Ngay sau đó, một loạt hình ảnh khác xuất hiện. Ảnh trong sân bay, hình một người áo nâu ngồi cạnh cửa máy bay. Ảnh boarding pass bị che tên nhưng ghi chú đoàn Sư Minh Tuệ, di chuyển bằng đường hàng không. Có ảnh rõ nét, ảnh mở, ảnh ghép, thậm chí ảnh minh họa từ kho dữ liệu rồi gán tên sư vào. Thế nhưng trong thời đại cảm xúc lấn át sự thật, bao nhiêu người dừng lại để kiểm chứng? Rất ít. Đa số nhanh chóng kết luận, hạnh đầu đà chỉ là trò diễn, đi bộ chỉ để quay video câu view, nói không chấp mà thật ra hưởng tiện nghi. Những bình luận này được chia sẻ, nhân rộng, thổi phồng. Đoàn Sư Minh Tuệ, những người thầm lặng bên cạnh một hành giả giản dị, bỗng chốc thành bia đỡ đạn trên mọi nền tảng mạng xã hội. Nhưng chúng ta hãy chậm lại và tự hỏi. Một người có thể đi bộ hàng nghìn cây số qua những vùng đất khó khăn, nhận cơm từ bất kỳ ai phát tâm cúng dường, ngủ dưới gốc cây, mặc áo vá nhiều lần, từ chối giữ bất cứ tài sản nào. Liệu có thật sự cần diễn? Nếu ai đó muốn cuộc sống tiện nghi, có rất nhiều cách dễ dàng hơn. Và nếu một đoàn người muốn kiếm tiền nhanh chóng, họ đâu chọn con đường khó nhọc, chịu sự soi xét từng bước chân như vậy. Điều gì khiến họ chấp nhận gian khó? Có phải ở đó tồn tại một giá trị sâu sắc mà người ngoài chưa thấy? Thực hành buông bỏ hình tướng, quay về đời sống tỉnh thức, nhắc nhau rằng tự do nội tâm mới là bảo chứng lớn nhất cho hạnh giải thoát. Câu nói, tôi không thuộc 250 giới, cần được hiểu trong bối cảnh. Nhiều vị hành giả, đặc biệt là những người sống đời đầu đà lang thang, không đặt nặng việc học thuộc lòng từng giới luật trong bộ luật Phật giáo, mà tập trung giữ vững tâm không phạm các gốc rễ, không làm hại, không trộm cắp, không nói dối với ý ác, không mê đắm dục lạc, không tham quyền lực tâm linh. Khi nói không thuộc, sư có thể muốn nói, tôi không học như học sinh thi cử, tôi không biến giới thành con số để khoe khoang, tôi không bám víu vào hình thức bên ngoài. Trong Kinh Kim Cang, câu ưng vô sở trụ nhi sinh kỳ tâm nhắc rằng đừng dừng tâm vào sắc, thanh, hương, vị, xúc pháp để phân biệt. Giới luật nếu bị biến thành đồ vật sở hữu trí thức thì sẽ mất đi mục đích dẫn đến tự do. Thiền sư Thích Thiết Nhất Hạnh từng dạy rằng giới không phải rào chắn giam giữ, mà là con đường giúp tâm vững vàng để bước đi nhẹ nhàng. Lời ấy giúp ta hiểu rõ hơn về tinh thần không chấp giới, không giữ chặt hình thức mà quên đi tinh thần bên trong. Trong cộng đồng tu hạnh đầu đà, có một nguyên tắc bất thành văn. Sống giản dị tối đa, giảm bớt tích lũy, bớt tranh chấp hơn thua. Đó là cách thu nhỏ cái ngã về đúng kích cỡ của nó, nhỏ lại. Nhưng giản dị không có nghĩa là cứng nhắc mù quáng. Nếu phải đi qua vùng chiến sự, nơi nguy hiểm hiện hữu, hành lang di chuyển bị phong tỏa, chính quyền yêu cầu rời khỏi bằng máy bay, thì một hành giả chọn bay không phải vì hưởng thụ, mà vì tôn trọng sinh mạng, luật pháp và quan trọng hơn, bảo toàn thân tâm để tiếp tục tu tập. Trong luật tạng, tinh thần phương tiện được công nhận.
Khi nguy cấp, khi an toàn bị đe dọa, khi cần duy trì thân mạng để tiếp tục hoằng pháp, hành giả có thể dùng phương tiện cần thiết miễn tâm không vướng mắc. Chiếc máy bay, chiếc xe, đôi dép, bát cơm, tất cả chỉ là thuyền qua sông. Trên mạng xã hội, câu chuyện không bao giờ được kể trọn vẹn. Người ta ưa thích cực đoan, hoặc thần tượng hóa quá mức, hoặc hạ bệ tàn nhẫn. Vì vậy, sau tin đồn đi máy bay, nhiều kênh cá nhân nổi lên với những nội dung trái chiều. Người tung video vạch trần đoàn sư Minh Tuệ ăn khách sạn, bay hạng thương gia. Người khác dựng clip bảo vệ, nhưng thêm thắt chi tiết huyền bí làm méo mó hình ảnh. Có người livestream khóc kể chuyện được sư ban phước bằng ánh mắt, điều sư chưa bao giờ xác nhận. Đoàn sư Minh Tuệ trở thành sân khấu kịch tập thể, mỗi người thêm một lớp kịch bản. Tranh cãi càng nhiều, lượt xem càng tăng. Và hạnh đầu đà, vốn là lời mời về với sự đơn sơ, biến thành trò giải trí. Dưới lớp ồn ào đó vẫn còn những trải nghiệm chân thật. Có Phật tử từng đi bộ cùng đoàn vài ngày, thấy sư nhận cơm từ bất kỳ ai cúng, không phân biệt giàu nghèo. Có người kể sư tránh nói về bản thân, chỉ nhắc mọi người giữ tâm thiện, đừng tranh luận vô ích. Có người thấy sư tự vá áo rách bằng tay thay vì xin mới. Có người chứng kiến sư đưa phần cơm mình nhận cho trẻ đói, rồi ngồi thiền tiếp. Những điều ấy không lên sóng nhiều vì không giật gân, nhưng chính đó là minh chứng cho nội lực thật. Một câu hỏi lớn được đặt ra: hạnh đầu đà có bị phá vỡ khi người tu dùng phương tiện hiện đại? Câu trả lời nằm ở động cơ nội tâm. Nếu hành giả dùng phương tiện vì tham tiện nghi, khoe khoang, thì tâm đã sai lệch. Nhưng nếu dùng vì hoàn cảnh bắt buộc, vì an toàn bản thân và chúng sinh, vì tiếp tục con đường phụng sự, thì đó là trí tuệ linh hoạt. Ajahn Chah từng dạy, nếu bám chặt chiếc bát mà quên mục đích của nó, chiếc bát sẽ trói bạn. Nếu biết dùng rồi buông, nó sẽ giải phóng bạn. Giới luật, phương tiện hành đạo, cách di chuyển, tất cả cũng như vậy. Để hiểu sâu sắc hơn tinh thần không chấp, hãy nhớ lời Phật dạy về trung đạo. Giữa hai thái cực hưởng thụ, dục lạc và hành xác cực đoan, trung đạo mở ra con đường cân bằng dẫn đến giác ngộ. Hạnh đầu đà không phải cuộc thi chịu khổ, mà là nỗ lực giảm thiểu nhu cầu để tâm bớt ràng buộc. Khi hoàn cảnh đòi hỏi thay đổi, ví dụ tránh hiểm nguy, di chuyển nhanh để hộ trì pháp hội, chăm sóc người bệnh, trung đạo cho phép linh hoạt. Điều quan trọng là sau đó, hành giả vẫn quay về cuộc sống giản dị. Qua những chứng kiến, sư Minh Tuệ vẫn trở về bước chân trần, bữa ăn khất thực, giấc ngủ dưới trời sao. Hơn mọi lời giải thích. Trong thời đại truyền thông, sự thật hiếm khi nhanh bằng cảm xúc. Một kênh bình luận ác ý có thể làm hàng nghìn người lung lay niềm tin chỉ trong vài giờ, trong khi sự thật cần nhiều ngày, nhiều nhân chứng và sự kiên nhẫn để được lắng nghe. Vì vậy, khi nghe tin đồn về đoàn sư Minh Tuệ, xin quý vị làm hai việc. Dừng lại và tự hỏi. Dừng lại trước khi chia sẻ. Tự hỏi, nguồn tin này từ đâu? Clip này có bị cắt ghép, người nói đã từng gặp sư chưa hay chỉ nghe đồn. Chúng ta giữ gìn trí tuệ tập thể bằng cách không tiếp tay cho khẩu nghiệp. Nhiều học giả Phật học từng nhấn mạnh thuộc lòng và thực hành không đồng nhất. Có người đọc trọn bộ Tam Tạng nhưng vẫn đầy sân hận. Có người không thuộc câu nào mà sống hiền lành, giúp đời, giữ giới trong từng hành động. Khi được hỏi về bậc thánh, một Phật tử trả lời: bậc thánh không cần bảng điểm giới luật. Nơi nào tâm không còn tham sân si, nơi đó dấu chân thánh hiện. Câu trả lời ấy như luồng gió mát giữa không khí nóng bỏng tranh cãi về con số 250. Nó nhắc ta rằng, đá quý không cần nhãn mác, người tu chân thật không cần khẩu hiệu. Chúng ta cũng cần phân biệt giữa giới luật học thuật và tinh thần sống giới. Ở nhiều truyền thống, số lượng giới dành cho tỳ kheo khác nhau theo bộ luật. Theravada, Dharmaguptaka, Mula Sarvastivada. Con số 250 phổ biến trong dân gian khi nói về một bộ luật nhất định. Nhưng với đại chúng, đó chỉ là con số tượng trưng cho sự nghiêm mật của giới. Vì vậy, khi sư nói không thuộc, có thể sư chỉ muốn từ chối cách tiếp cận hình thức, không biến giới thành bài kiểm tra. Người hành đạo lang thang không sách vở, không thư viện, không internet, không bảng in, đều mang theo là tâm thực hành. Nếu tâm ấy trọn vẹn, giới vẫn hiện hữu dù không đọc thuộc lòng. Một số thầy giáo thọ cũng góp ý. Thay vì tranh luận sư đúng hay sai, hãy lấy sự kiện này làm cơ hội học lại giới luật. Hãy tự hỏi, ta giữ được bao nhiêu giới trong đời sống cư sĩ? Ta nói dối bao nhiêu lần? Ta có tiêu thụ sân hận qua những video độc hại? Ta có mạt sát, chê bai người khác để nâng mình lên? Nếu có, ta đã phạm vào những gốc rễ làm tâm bất an. Nhìn nhận như vậy,
Thị phi quanh đoàn sư Minh Tuệ trở thành tấm gương soi chính mình. Một nhà sáng tạo nội dung mạng từng thừa nhận sau khi xem nhiều clip về sư: ban đầu tôi xem để bình luận, câu view, nhưng xem nhiều thấy họ cứ đi, tôi thấy xấu hổ. Mình nói nhiều quá, họ chỉ đi thôi. Lời ấy tuy giản dị nhưng chạm đến cốt lõi, sức mạnh của im lặng. Khi không đáp trả, người công kích chỉ nghe thấy tiếng ồn của chính mình. Khi không phản biện bằng giận dữ, người phán xét sẽ nhận ra mình đang đánh vào bóng. Steve Jobs từng nói, đôi khi cách duy nhất để tiến về phía trước là bỏ đi những gì không cần thiết. Câu này đặt cạnh đời sống không sở hữu của sư Minh Tuệ, mang sắc thái tâm linh sâu sắc. Bỏ đi tài sản, danh vọng, nhu cầu được hiểu đúng, mong muốn chứng minh. Khi bỏ gần hết, điều còn lại là hiện hữu thuần khiết. Và chính hiện hữu đó đã thu hút hàng triệu người, kể cả những ai chưa biết gì về Phật Pháp. Giữa dòng thị phi, đoàn sư Minh Tuệ trở thành mục tiêu công kích. Bị nghi lợi dụng lòng tin, bị tố lạm dụng cúng dường, bị gọi là diễn tu, bị chê bai vì nghèo hèn. Nhưng càng bị tấn công, càng có nhiều người tò mò tìm hiểu. Khi họ xem lại những video dài không cắt ghép, thấy sư lặng lẽ nhận cơm, chắp tay cúi đầu chúc lành, nhiều người đã rơi nước mắt. Không phải vì ai giảng đạo lý cao siêu, mà vì nhận ra trong cuộc đời hỗn loạn, vẫn có người chọn sống giản dị đến kỳ lạ. Đó là bài pháp vô ngôn sâu sắc nhất. Nếu bạn nghe đến đây, xin hãy thử một thực tập nhỏ. Ngày mai dành 15 phút đi bộ chậm, thở sâu, mỉm cười với một người lạ. Không tranh luận, không chia sẻ tin chưa kiểm chứng, không bình luận chê bai. Đó là cách dễ dàng nhất để cảm nhận một phần tinh thần đầu đà. Bớt muốn, bớt nói, bớt hơn thua. Chính trong những bước chân giản dị ấy, ta hiểu vì sao một người tu có thể nói không thuộc 250 giới mà không hề sợ hãi. Bởi giới được sống trong từng bước chân đó. Xin mượn lời một bậc thầy. Giới như hơi thở, còn thở là còn giới. Tâm sáng thì giới sáng, tâm tối thì giới chỉ còn chữ. Và lời truyền thống dân gian, thánh không ở chùa lớn, thánh ở trong lòng người biết thương yêu. Nếu ta giữ được lòng thương, tâm không làm hại, trí biết dừng lại trước khi gieo khẩu nghiệp, ta đã bước những bước đầu trên con đường hiển thánh. Quý vị thân mến, thị phi sẽ qua, clip sẽ chìm, kênh câu view sẽ đổi chủ đề. Chỉ có nhân quả theo ta suốt đời. Vì thế, hãy gieo hạt lành, hiểu đúng trước khi nói, chia sẻ ánh sáng thay vì bóng tối, nâng đỡ thay vì đạp đổ. Nếu câu chuyện hôm nay giúp quý vị nhìn lại lòng mình, xin hãy chia sẻ tập này đến bạn bè, người thân, những ai đang băn khoăn trước làn sóng thông tin trái chiều. Nếu quý vị muốn tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình kể những câu chuyện chân thật về sư Minh Tuệ và các giá trị tỉnh thức đời thường, xin hãy đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ tập mới. Mỗi lượt đăng ký, mỗi lần chia sẻ là một ngọn đèn thắp sáng, con đường hiểu biết và từ bi lan rộng. Chúng tôi biết ơn quý vị đã lắng nghe đến phút này. Chúc quý vị một ngày bình an, một đêm an giấc và một con đường tu tập nhẹ bước. Hẹn gặp lại trong tập kế tiếp.